Đây là hết đường rồi. Cái đường này hồi xưa đi ra ngoài phà luôn được mà không con? Mấy đời trước con nhớ đi sâu lên được vài chục mét rồi cũng đóng. Dạ, con đạp thấy nhục. Lâu lâu con hay lên đây lắm. Lâu lâu đi xa mới lên tới đây nổi. Thôi con về coi. Mặt trời lặn xuống đó rồi. Cái miếng đàn này nó không được nửa mét. Để mình bay xuống như đó. Bơ cua ở đây không nổi. Hồi trước là mình ra ngoài đó chơi được.